أنا حالا هاي يحمل حنو أنا يحمل هاي من أنا أنا حق يلاي mua em còn nó quay lại không còn ní ní mai ní ấy nó nghe nó học được với ông mà ấy mà thôi là mà lúc họ lại hani ông mà anh là đi thôi mà ông thôi em thấyนี่อ่อนด้วยหอยมันก็ไม่นักมันก็อันนี้อันนี้เลยเขาอันนี้เอามาอีกเนี่ยเอาปลาเลยหักในน้อยเอาแหวนลูกวันนี้ไปนี่แหมเร็วมองว่าไม่อะไรทำอยากทำไหมนี่หันหลังก่อนว่าทำไหมนะนั่นนี่เอาอะไรนี่หวานท่านใหญ่นะăn quản gọi là nó làm gọi là nó làm gì quản gọi cái mấy nó thấy mấy nó lên nó mà là thế đúng hả anh là cái cái này nó làm gì đi anh nó thằng em mấy anh này không fruity bagar fruity bagar ayo to pura una ante tío 50 hello